bây giờ mình và gia đình của mình sẽ đi ra ngoài kia chụp ảnh và mang đồ của mình lên trước. Bây giờ thì mình sẽ đi check in vé rồi in vé. Các bạn bè của mình đến ấy, nhưng mà tại vì là nó lên muộn ấy, xong bây giờ người ta đã khóa hết các cổng vào và không cho người nhà vào ấy. Sao lần này mẹ? Những người mà đã phải chờ đây từ 7 giờ đến giờ là gần 9 giờ rồi mới gặp được mình, và rất là ngu thì không lên tầng 3 mà ở tầng 1, tầng 2 rồi chờ và không lên được. Ok, ta sẽ thank you các bạn rất nhiều. Chúc Lộc đi may mắn nha, mạnh khỏe nha. Rất cảm ơn chị Onion, chị Thanh Long chị gì nhỉ? Hà Anh. Thanh Long không hạt đúng không? Thanh Long, sao lại Thanh Long không hạt? Lòng trắng trứng. Lòng trắng trứng đã giúp mình ra và check in vé các thứ, và mình cảm thấy rất là biết ơn chị. Chuyển vía chị đi GPA 3.94. 3.94. Xin vía từ chị Hà Anh. Okay. Cho em may mắn nhá. Ok chị nhá. Chị đi để diễn luôn. Đi để xin vía, đi nghĩ lần nữa là bây giờ thì mình đang ở cổng chờ là gate 31, cái gate của mình đi thì có một cái chuyện rất là bullshit vừa diễn ra ấy, đó là mình qua cái cổng security ấy, thì mình có phải cởi tất cả mình cởi đồ đạc của mình ra với bỏ hồ sơ của mình vào một cái khay, nhưng mà mình vứt đồng hồ và mình vứt cái DS2019, cái passport, tức là những cái mà không thể nào mất được. Nếu như mà mình mất cái đấy thì mình không thể lên máy bay, và mình cũng không cả vé nữa, và mình cũng không thể nhập cảnh Mỹ, bởi vì cái DS2019 rất là quan trọng. Mà mình để quên nó, mình kiểu oh my god, mình điên mất rồi. Xong là may mà lúc mình có vào phòng vệ sinh và mình kiểu sắp xếp lại đồ của mình ấy, thì mình không tìm thấy nó, xong mình chạy ngay ra thì may
cái anh ở chỗ đấy thì anh ấy đã cầm lấy cho mình. Mà tuyệt. Bây giờ thì chắc là chỉ có chờ và chuẩn bị lên máy bay thôi. Bây giờ thì bọn mình sẽ xếp hàng để lên máy bay.
cái vấn đề đang xảy ra là bây giờ mình đến quá sớm và hiện tại thì các cửa hàng ở đây như kiểu quán cà phê các thứ thì nó không mở cửa và không có chỗ nào thông quan. To live coffee. Mình sẽ mua chắc là mua bánh với cà phê rồi vào trong này làm việc. Mình nghĩ là tốt nhất, đấy là cái tốt nhất rồi. That's it. Để mình xem ta. Chắc là sẽ mua sandwich. Ok, để xem cà phê. Trưa nay thì ngoài cái latte này, một cái cốc nước cam máu này, thì mình còn có một cái sandwich nữa, nhưng mà mình ăn xong rồi. Bây giờ có là matcha hay là peach. Tôi chắc là lấy một cái trà đào. Chắc là lấy một cái tôm nóng. Cái vấn đề ở đây là bây giờ cái tiền Nhật mình sẽ phải cất nó ở trong vali của mình để 4 tháng sau mà về Việt Nam thì bây giờ mình về Nhật một lần nữa, có cảnh lần nữa mới mua đồ sau.
rất mệt. Chỉ còn một chuyến thôi là mình sẽ về festival. Không biết là nay mấy người bạn của mình đến trước anh mấy bạn rất là tuyệt, trường rất là tuyệt và kiểu như job rất là tuyệt. Không biết nó sẽ như nào. Cuối cùng thì có lên máy bay để về festival Sassanamia. Mình vừa tới sân bay festival và tại vì giờ 11 giờ đêm rồi nên kiểu nó vắng toan tác, chẳng thấy ai cả. Bây giờ mình cần phải lấy cái hành lý của mình. Ok, let me see. Yep, so this is campus.